Lily kính chào cô chú, anh chị, các bạn và các em đã quay trở lại với kênh bếp nhà Lily. Hôm nay Lily xin chia sẻ đến cả nhà cách làm bánh mì đặc ruột. Bánh có vỏ ngoài mỏng, giòn, bên trong mềm xốp và đặc biệt là không cần phải nhồi bột. Nhưng bánh cũng rất ngon và để được lâu đến 4 ngày luôn đó. Nguyên liệu và một số lưu ý khi làm bánh Lily để ở phần mô tả và phần bình luận cho cả nhà tiện theo dõi nha. Đầu tiên mình cho 6g đường và 185g nước ở nhiệt độ thường. Sau đó thì mình khuấy lên. Tiếp đến cho vào 4g men nở nhanh và khuấy đều lên. Chuẩn bị 250g bột mì với 13% protein, 4g muối, sau đó thì trộn muối và bột lại với nhau. Tiếp đến thì Lily cho hỗn hợp men vào. Bột này là khoảng 75% nước cho nên bột của mình là bột ướt nha cả nhà. Lily sẽ trộn đều tất cả các nguyên liệu lại với nhau. Khi tất cả các nguyên liệu được trộn đều với nhau rồi đó thì mình đậy bột lại và để bột nghỉ khoảng 20 phút. Sau 20 phút thì mình chuẩn bị sẵn một tô nước và bắt đầu mình thao tác với bột. Vì bột của mình là bột ướt cho nên rất là dính tay luôn. Trước khi thao tác với bột thì mình nhúng tay qua nước trước để cho bột đừng có bị dính tay. Sau đó thì mình kéo và gập bột như thế này nè. Mình kéo và gập đều 4 phía luôn. Bột của mình lúc này nó rất là mềm luôn và rất là đàn hồi cho nên mình có thể kéo giãn ra được luôn đó. Kéo giãn và gập bột. Lúc nào mà bột bị dính tay thì mình cứ cho tay vào nước. Sau đó là bột không có dính nữa nha cả nhà. Sau khi kéo và gập 4 lần rồi đó thì mình cứ tiếp tục mình làm thêm 4 lần nữa. Lúc này thì bột nó không có được đàn hồi như lúc đầu nhưng mình vẫn kéo và gập được. Mình kéo và gập thêm 4 lần nữa. Sau khi kéo và gấp bột như thế này đó thì bột của mình cũng dần dần trở nên mịn hơn nha cả nhà. Sau đó thì mình đậy bột lại và để bột nghỉ 15 phút. Sau 15 phút thì mình tiếp tục mình thao tác như cái lần đầu tiên là cho tay vào nước trước và bắt đầu mình kéo và gấp bột. Bột của mình lại tiếp tục mình trở nên rất là mềm và rất là đàn hồi luôn đó, có thể kéo giãn ra. Cái thao tác này kết hợp với việc để bột nghỉ nó sẽ làm cho bột của mình trở nên chắc chắn hơn, nó tạo độ dai cho bánh đó cả nhà. Bánh của mình đó nó không bị bở mà bánh mì của mình nó dai. Và bánh để qua đêm hoặc là mấy ngày sau đó thì mình muốn ăn lại đó thì mình chỉ cần để trong lò nướng, mình nướng lại thôi là bánh của mình vẫn rất giòn và dai chứ không bị bở. Sau khi kéo và gấp bột lần thứ hai đó thì mình tiếp tục đậy bột lại và để bột nghỉ 15 phút. Sau khi bột nghỉ 15 phút thì mình lấy bột ra và mình kéo và gấp bột lần cuối cùng. Kéo và gấp bột như thế này nó còn có một cái tác dụng nữa là tạo rất là nhiều lộ khí ở trong bột. Cái này nó giúp cho cái bánh mì ở trong nó được mềm và để được lâu. Ở đây Lily để bánh mì được 4 ngày luôn đó. Sau khi nướng lại thì ăn vẫn rất là ngon. Sau lần thứ 3 thì bột của mình cũng trở nên mịn rồi nè. Sau đó thì mình đậy bột lại và để bột nghỉ khoảng 1 tiếng hoặc là đến khi nào bột nở gấp đôi là được. Sau 1 tiếng thì bột của mình như thế này nè. Có rất nhiều lỗ khí ở bên trong luôn đó. Vì bột của mình rất là ướt cho nên rất là dính tay luôn đó. Trước khi mà mình thao tác với bột thì mình rắc một ít bột khô lên bề mặt. Sau đó thì mình cho bột lên.
Lily cho tiếp một ít bột khô lên bột nè. Cái tay mình mà bị dính đó thì mình cứ áo một lớp bột lên tay mình là được nha cả nhà, không sao hết. Rồi mình gấp bột lại như thế này. Mình gấp bột cho tròn để mình khi chia bột đó thì mình dễ chia bột hơn nha cả nhà. Chia bột làm 4 phần. Với 250g bột đó, thì mình làm được 4 cái bánh nha. Dùng tay ấn nhẹ nhàng cho bọt khí thoát ra. Ở đây mình dùng tay mình ấn nhẹ nhàng thôi nha cả nhà. Sau đó thì mình cuốn bột như thế này nè. Cái bước này không phải là cái bước tạo hình, nhưng mà cái bước giống như là cái bước trước của cái bước tạo hình vậy đó. Cho nên ở đây mình chỉ cần cuốn bột lại như thế này là xong rồi đó. Bột của mình rất là ướt, cho nên là lúc nào mình cần bột khô á thì mình cứ dùng bột khô, không sao hết. Ấn nhẹ nhàng. Sau đó thì mình cuốn bột. Là xong rồi đó. Cho một ít lớp bột khô lên trên bề mặt. Đậy bột lại và để bột nghỉ 15 phút. Sau 15 phút thì lấy bột ra tạo hình. Lily chuyển nó qua bên này để cho có chỗ làm việc nè. Mình cho cái bề mặt ở trên xuống dưới nha cả nhà. Như thế này nè. Bột của mình rất là ướt luôn đó, thì mình cứ lấy bột khô mình áo lên tay mình là được. Nhẹ nhàng mình ấn bột cho bọt khí thoát ra. Sau đó thì mình nhẹ nhàng mình dùng tay mình cuốn. Cuốn như thế này nè. Tiếp đến là mình cho bánh vào khay nướng. Lily rắc một ít bột lên trên bề mặt để khi mình đậy bánh lại để ủ đó thì bánh nó không bị dính vào cái lớp đậy nha cả nhà. Đậy bánh lại và để bánh nghỉ 45 phút đến 1 tiếng tùy theo nhiệt độ nha. Ở khay dưới của lò nướng đó thì mình cho một khay nước sôi vào, mở lò nướng trước đến 400 độ F. Ở đây Lily để bánh nghỉ trong vòng 1 tiếng. Sau đó thì mình rạch bánh, mình để lưỡi dao nghiêng 45 độ. Nếu mà lần đầu tiên đó mình đi hỏng đứt đó thì mình có thể đi lần thứ hai. Mình để lưỡi dao 45 độ và mình đi đường cung như thế này nè. Bánh như thế này đó thì sau khi nướng bánh của mình bung cánh rất là đẹp luôn. Lily cho thêm một lớp bột. Cái này đó cả nhà nên muốn cho thì cho, không cho thì thôi cũng được nha. Xịt một lớp nước lên trên bề mặt bánh. Sau khi mình xịt nước xong á thì mình mang bánh đi nướng liền nha cả nhà.
Mình cho bánh vào. Sau khi mình cho bánh vào đó thì mình tiếp tục mình xịt nước vào trong lò nướng. Cái này nó giúp cho cái bánh mình được giòn đó. Nướng ở 400 độ F trong vòng khoảng 22 phút. Sau khoảng 13 phút thì mình trở khay nướng để cho bánh được nướng đều nha. Và đây là thành phẩm. Bánh nở bung cánh rất là ngon luôn đó, rất là đẹp luôn. Video này Lily hướng dẫn rất là kỹ luôn, cho nên mình có thể làm thành công ngay từ lần đầu tiên luôn đó. Bánh mì này không có phụ gia, rất là ngon. Nếu cô chú, anh chị, các bạn và các em yêu thích video thì hãy cho Lily một like, một đăng ký và một chia sẻ để ủng hộ kênh. Cảm ơn cả nhà, hẹn gặp cả nhà ở video tiếp theo.